thiệt hại sau một buổi đi ăn vặt ở chợ Hàn Quốc sẽ là khoảng bao nhiêu tiền? Một ngày dậy siêu sớm để đến với chợ truyền thống Quang Miêng của bọn mình. 10 giờ sáng là chợ bắt đầu mở cửa và đây là gian hàng mở cửa sớm nhất nên bọn mình đã tạt vào đầu tiên. Món này thì là sườn bò băm, tên tiếng Hàn là tteok galbi. Ngày xưa thì là món ở trong cung đình đó, nhưng bây giờ thì bán cực kỳ phổ biến ở các chợ truyền thống. Một miếng như thế kia thì là 1.500 won, còn bọn mình mua một hộp chắc là 5 miếng 7.000. Quán này thì rất là nổi tiếng với món sườn bò băm nhân phô mai kéo sợi siêu dài. Thế là bọn mình cũng gọi thử một cái 3.000 won nha. Đúng là ăn luôn thì sợ nóng, mà ăn lúc không nóng thì sợ phô mai này không có chảy. Cô phải hỗ trợ thêm một cái ly nữa. Và đây, phô mai kéo sợi siêu uy tín và ăn ngay tại chỗ thế này thì nó ngon hơn rất là nhiều lần so với cái suất mà bọn mình gọi mang về ấy. Phô mai béo ngậy, thơm mùi hành tiêu, thêm cái vị ngọt mặn hài hòa của thịt nữa. Còn được cô chủ quán tận tình biểu diễn kéo phô mai cho xem nữa cơ mà. Ngay ngoài cổng chợ là một quán bán bánh mini xinh yêu nóng hổi. Không chỉ có vỏ ngoài nuốt nuột nuột mà bên trong cái phần kem cũng mướt mượt mượt luôn đấy mọi người ạ. Mà quan trọng là nó không có ngọt quá cơ. Trời ơi, bánh nào cũng thế. Giá thì quá là hợp lý luôn, 3.000 một túi, 10 đến 15 cái lận. Quán bánh cá mà có cả trăm người xếp hàng một lúc, 1.000 một cái, nhân đầy ắp tràn ra cả vỏ. Vẫn là hai vị quen thuộc đậu đỏ với su kem thôi, nhưng mà ở đây cô chú làm không ngọt nên là mình mê lắm. 3.000 một chiếc bánh đồng xu, chú cho hẳn 3 miếng phô mai to bự nên thao hồ mà kéo sợi nhá. Bánh nóng hổi, thơm mùi trứng sữa và ngập ngụa trong phô mai. Tạt vào một quán chân giò hầm để ăn món bì heo xào cay. Nhưng mà nó hợp lý lắm ấy. Chỉ có 5.000 một hộp thôi nha. Tưởng bì heo nó dai nhưng mà không, hầm kỹ rồi mới xào nên đảm bảo vừa ngon vừa mềm. Đi chợ sớm là rất nhiều loại bánh mới ra lò. Valentine, Huyền mua bánh này về để hâm nóng tình cảm với người yêu. 4.000 một viên than tổ ong, mình thì không biết vị gì tại vì cái này là em gái mình mang đi tặng. Có 2.500 ba cái bánh bao. Trời ơi nó rẻ. Mình thì bảo là không nhân, còn em gái mình thì bảo là có nhân đậu đỏ. Thế là mua như kiểu xé túi mù ấy, không hỏi ông chủ nha. Và ta-tan, có nhân nhá. Vlog Hàn Quốc phần 2. Hôm nay hãy cùng Pete ăn sập chợ Myeongdong. Thật ra vẫn là buổi tối của ngày đầu tiên thôi, nhưng mà do cái chợ này nó nhiều đồ ăn quá nên là phải tách riêng ra thành một clip. Nhìn cái thang máy mà tưởng đâu bị hoa mắt, nó nhỏ xíu à. Xong sang đây có mỗi việc đổi lai tàu đi xa cho đúng cửa mà cũng bạc cả tóc. Đi theo kiểu tự túc, không có ai chỉ dẫn nên là tất nhiên về ngôn ngữ thì sẽ phải vừa kết hợp tiếng Anh, ngôn ngữ hình thể và Google Dịch. Hôm đó mới có mùng 2, nhiều chỗ đóng cửa lắm. May sao Myeongdong nó vẫn náo nhiệt nhộn nhịp ấy. Vừa vào cái là tráng miệng bằng ngay 2 que thịt xiên, mỗi tội là nó nguội ngắt. Té sang bên cạnh là hàng gà rán tteokbokki siêu hấp dẫn không thể chối từ. Cô ấy còn hỏi là có cần thêm sốt không? Cần chứ ạ, đầy đủ luôn cho cháu. Pete gọi size nhỏ nhất 6.000 won để ăn thử, nhưng sau đấy cũng là quyết định sai lầm nhất vì hối hận tại sao không mua size lớn hơn. Gà chiên nóng giòn ráo dầu, bên ngoài áo đều đẫm sốt cay ngọt, bên trong thì mềm không bị khô, tốc chiên dai dai dẻo dẻo, ăn cũng ngon nốt ngon xỉu. Và nhắc tới xe đẩy đồ ăn đường phố Hàn Quốc thì không thể không nhắc tới chả cá và tteokbokki. Trên một con đường ngắn mà có 4-5 hàng lận, chọn bừa vào một hàng. Lấy chả cá này, không quên bỏ thêm phần nước. Với hương vị thì nó không khác chả cá chúng mình thường ăn ở các nhà hàng Hàn Quốc tại Việt Nam. Được cái là phần nước dùng thơm ngọt, uống tới đâu là ấm người tới đấy. Rồi, cứ phải nói là đã thôi rồi. Ăn vị truyền thống thì hơi nhạt một chút xíu, ăn sang tới cái vị cay này thì đậm đà hơn nè. Hồi xưa xem phim Vườn Sao Băng, anh Gu Junpyo làm 50 cái xiên này thèm chảy cả nước miếng. Không để cái miệng ngơi nghỉ một giây nào, làm ngay một phần takoyaki bánh bạch tuộc. Riêng cái bánh này mà tham ăn chén nguyên một miếng như tôi là kiểu gì cũng bỏng miệng. Nó nóng lắm, hương vị thì cũng ngon nhưng mà theo mình thấy thì nó cũng giống các hàng takoyaki khác thôi. Nhìn chung bác nào thèm thì vẫn nên thử. Bánh xèo hải sản hay là bánh xèo kim chi đây? Trông cái nào cũng hấp dẫn mà gọi 2 cái thì no quá. Ok, cuối cùng nhà tôi chốt một phần bánh xèo hải sản. Giá mà có cái gì để chấm vào nữa thì tuyệt cả là vời. Tia thấy người ta xì xụp cái gì cũng kém miếng khó chịu, lân la qua ngay thì thấy bên này bán món mì xào thịt lợn. Sợi mì to, ăn không bị sượng, ngược lại rất mềm. Thêm nhiều hành tây, cá rốt, rau củ vào nó thành cái vị ngọt. Tổng thể chung thì sẽ có vị đằm đằm gần giống cái sốt teriyaki ấy. Chưa ăn xong bữa tối đã lo bữa sáng, mua một hộp kimbap mini về để ăn sáng ngày mai. Wow, mướt mát bóng bẩy hơn cả đấy chính là hàng dâu với nho bọc đường. Cắn một miếng là ngọt lip tim. Có điều là để áo được cái lớp đường nóng thì phần hoa quả bên trong không thể tránh được việc bị nhũn. Để ý mới thấy không chỉ có dâu bên này to vĩ đại mà hạt dẻ nó cũng to vĩ đại luôn. Cơ mà mua một phần ăn thử thì thấy nó sượng lắm, không ngon bằng cái gói hạt dẻ đóng sẵn trong siêu thị. Hoặc cũng có thể là mình ăn trúng phải cái hàng không ngon chăng. Còn đây là món bánh bông lan trứng khá phổ biến ở bên này, thấy nhiều hàng bán. Ăn nó cũng chỉ đơn giản là bánh bông lan kết hợp với trứng thôi.
Bì lợn dẻo dẻo, ngậy ngậy béo béo, mà xịt nhiều sốt quá tự dưng là muốn gọi thêm bát cơm ngang. Ngoài ra ở khu chợ Myeongdong cũng có rất là nhiều hàng hải sản cũng như là hàng thịt nướng. Ví dụ như hàng này có cái con sò đeo kính mở ra mở vào trông hay ghê. Lên trên hội review thấy có chị kêu là tới Hàn không thể nào không ăn bingsu của Sunbin. May quá Myeongdong cũng có một cái, mình gọi một phần king mango và một phần đây là có bột đậu nành ở trên. Phần bột đậu nành này thì mình thấy ăn hay hay, còn bingsu xoài thì theo khẩu vị cá nhân mình vẫn thấy After You ở bên Thái ngon hơn nhá. Tới khúc này là no căng hết cả bụng rồi, lạnh quá đi về thôi. Chợ đêm Hyundai tại thành phố biển Busan, Hàn Quốc có gì? Ôi, đây là chợ siêu gần biển cạnh khu phố mua sắm rất sầm uất ở Busan. Mọi người đi vào cuối tuần là đông vui lắm. Gọi là chợ nhưng thật ra là một con phố có bán rất nhiều đồ ăn ngon. Đừng hỏi tại sao tớ mặc áo khoác nha, tại vì thành phố biển buổi tối gió lạnh lắm. Lạnh thế này thì mình phải tấp ngay về quầy tteokbokki với đồ chiên với chả cá cho ấm bụng thôi. Ở Hàn Quốc tấp bừa vào một sạp đồ chiên với tteok nào cũng ngon hay sao ấy. Sạp này thì ở ngay đầu chợ, cũng đông nhưng mà nó ngon thật. Tteok siêu to, nhai siêu đã miệng. Cái đồ chiên thì recommend mọi người thử mực chiên, tôm chiên với bí đỏ nhá. Mấy cái đồ này mà chấm với nước sốt tteok thì thôi nhé. Chả cá cũng ngon nữa, nhưng mà hôm đấy ăn chả cá là vì muốn uống cái nước chả cá thôi. Có thử một set mini kimbap cũng dễ thương luôn. Tiếp theo là món kem có nguyên miếng tổ ong siêu lạ này. Sao ấy nhở, những con ong bay ra đốt chích vào mỏ khách thì làm sao đây? May quá nha, không có con ong nào bay ra, nhưng mà cái vị ngọt của tổ ong làm khách hơi ngã ngửa một xíu ạ. Có một đợt bên Hàn siêu hot món này luôn. Tớ đoán là nguyên miếng tổ ong này làm từ đường mọi người ạ. Nó ngọt lắm, nó ngọt đuyên luôn. Sao các chị mukbang đợt đấy ăn được cả miếng như vậy? Nó cứ hơi kẹo kẹo, nó cứ hơi dính răng ấy. Cái vị của kem này thì cũng không quá đặc biệt. Nó tạo cho tớ cảm giác nó là đường với sữa với vani, nó hơi rời rạc một tí ấy. Chưa ưng món này lắm đâu, nhìn thì cũng đẹp ấy nhưng mà ăn thì gọi là trải nghiệm thôi. Món tiếp theo đến biển thì phải ăn hải sản chứ đúng không? Một xiên bạch tuộc đi nhỉ. Và thật sự là tớ rất thích cái xiên này. Trời ơi, cái miếng bạch tuộc nó giòn giòn, nó sật sật, nó nhai đã lắm. Tớ dùng cái sốt kiểu hơi teriyaki mặn ngọt tiêu đen đồ nữa. Thích cái xiên này lắm luôn, có thể nói đây là món tớ thích nhất trong cả buổi tối hôm đấy. Đi thêm một đoạn thì thấy một sạp bánh hô tốc xếp hàng dài lắm, xếp cả vào ngõ ở bên cạnh nhà luôn. Thế là tớ cũng đứng và xếp cùng. Kinh nghiệm của tớ là quán nào xếp hàng dài là quán đấy auto ngon, mọi người chấp nhận chờ một tiếng nghĩa là nó phải đáng. Thì hóa ra đây là cái sạp bánh từng được lên một tập trong Anh Ngày Một Đêm Hàn Quốc. Ý giời cũng được phết. Tớ gọi cái mật ong đậu đỏ. Bánh ở đây thì khách gọi mới bắt đầu cho nhân và mới bắt đầu làm, nên là thời gian nó cũng hơi lâu một xíu. Nhưng mà một phần vì chiên luôn xong đưa cho khách luôn nên là cái bánh nó hơi dầu một xíu. Nếu mà bớt dầu là tớ ưng đấy. Món tiếp theo cũng là lần đầu thử, bánh xèo kim chi. Bác bán Hàn chiên xong cắt nhỏ ra như này. Ê nhưng mà tớ không hợp cái bánh này nha, nên tớ chỉ ăn đúng một miếng thôi, nó hơi bị chua quá với tớ. Và xin phép end bữa hôm nay bằng một món ngọt đi nha. Món này thì ưng này, bánh cá đậu đỏ. Nhưng mà nó không giống bánh cá bình thường đâu, tớ thấy cái vỏ nó hơi giống bánh mì chứ không phải cái bột bánh cá. Tớ thích cái này vì nó để nguyên cả cái lớp viền nữa. Được ngào đường bên ngoài, ăn rất là giòn, rất là ok. Mọi người sắp đến Busan, sắp đến Hàn Quốc thì nhất định phải vào đây nhá. Lấy chồng Hàn Quốc là phải đi chợ Hàn Quốc, đi riết rồi đâu còn chợ nào thiếu dấu răng của Mia đâu. Đi rồi thì mình đi lại, ăn rồi thì mình ăn nữa nha mấy chị. 100.000 won ăn gì trong Myeongdong, lên xe. Không biết liền anh liền chị chán chưa chứ em chưa chán. Đồ ăn cỡ này mà chán gì nổi. Đề ba trước biến đạm cho có sức ăn. Ba chỉ cùng kim chi, nấm mốc và phô mai. Nó ngon lắm mấy chị ơi. Có độ chua ăn hoài được. Đó giờ có món gì Mia ăn không được hả? Manh tu của cô sạp kế bên cũng ngon à. Tính em được cái khó chịu mà dễ ăn. Ăn gì cũng thấy ngon chữ này. Đường là bánh xèo Hàn Quốc, ăn ở Hàn Quốc mà nó bột mà nó dở mà nó bở. Nè ăn thử coi mẹ nói đúng không? Thôi kiếm món ngọt lấy lại tinh thần. Ê nha, món này rất ê. Tưởng không ngon mà ngon không tưởng à. Lớp đường nó mỏng nên nó giòn. Ăn vô đúng mùa dâu nữa thì xác định quên đường về. Còn đường đi ăn mì Nhật Bản dễ gì quên. Ủa qua Hàn mà ăn mì Nhật hả? Kệ đại giùm em nha mấy chị. Cầm đôi đũa dở lên cái ở đây xương khói mờ nhân ảnh liền. Cộng mì vừa đủ mềm mà cũng nhiều thịt lắm nha. Trời lạnh như vậy là quá thích hợp để ăn giùm á ba. Bỏ qua một bên mấy chị theo em về với tuổi thơ nè. Đúng cụ món cũ, lần nào đi Myeongdong cũng ăn khoai tây lóc xoáy phô mai hết trơn. Ai nói gì là em cự liền. Tôi là nạn nhân của phô mai, từ phô mai chiên cho tới phô mai nướng, ăn cái nào tôi cũng thấy ngon hết trơn á trời. Nó dễ quẹo hà, chấm với miếng sữa đặc ăn nó ngon ngọt như cái anh này vậy đó. Không phải nha anh này nè. Sao tự nhiên ăn que thịt cừu này vô nó dịu dàng lạ thường vậy ta? Tưởng nó dai mà nó có dai đâu. Mi là mi thích cái mùi đặc trưng vậy nè. Đạo thịt mà vô cho cái hình thôi chứ không cần ăn phụ nha. Món này người ta kêu là tôm chiên dừa. Nghe tên lung linh quyền diệu vậy thôi chứ người ta rắc bụng dừa lên trên đó mấy chị. Trời ơi, ta nói nó nóng tuột cái răng. Trời lại lạnh vậy mà phải có gì cay cay húp húp đã ha. Kết bài liền với tô tteokbokki đúng vibe đi chợ Hàn Quốc. Chén này còn có chả cá nữa. Dẻo dẻo dai dai đúng vibe thần nếp. Cỡ này đủ ấm cái bao tử rồi về thôi. Đi chợ truyền thống Hàn Quốc mình ăn những gì? Như đã hứa, hôm nay lên ngay một con vít cho anh em. Food tour chợ truyền thống ở Gangneung. Mình đang đứng ở một quầy hàng có đầy đủ những món rất signature trong phim Hàn Quốc đây. Cô bán cả mực nhồi chiên rất signature ở Gangneung nữa. Đầu tiên thì là một hớp sikhae, hay còn gọi là nước gạo rang Hàn Quốc. Sau rất nhiều năm uống cái nước gạo đóng chai ở Việt Nam thì bây giờ tôi đã được thử nước gạo thật sự ở Hàn Quốc. Ngon mà, thơm ấy. Mới đầu thì hơi ngọt một tí nhưng mà ngon. Rồi món ra rồi. Trời ơi, định đi ăn nhiều món lắm mà ăn xong bữa này sợ no luôn quá à. Dù sao thì 4 chị em mình sẽ xử hết mâm này.
Đầu tiên chắc chắn phải ăn món đặc sản trước rồi. Đúng là ăn hải sản ở vùng biển, cái mực nó dai dai giòn giòn, ăn ngọt ngọt tươi cực. Ấn nhân thì mình thấy có miến, rau củ và cả mực thái nhỏ xíu à. Chấm với cái xì dầu là vừa luôn, mặn mặn ngọt ngọt. Đây là cái mà mình rất tò mò khi ở Việt Nam, vì mình quen ăn rồi chỉ có tiết thôi và chưa tưởng tượng được rồi mà có miến thì sẽ như thế nào. Mình thấy ăn nó hơi sần sật, khá là vui miệng. Ở Việt Nam ai mà không ăn được nội tạng thì thử cái đấy đi, mình nghĩ là ăn sẽ dễ hơn. Ê, cái chiên này nhìn tưởng vậy mà không phải vậy nhá, tưởng nó chán nhưng mà ăn bột nó siêu thơm, họ dán chung với cái lá gì đây này, ăn thơm cực. Nhìn miếng tóc nó mộc, trời ơi, ăn nha nó đã lắm, nó dẻo dẻo trong mồm á. Mình là đứa rất thích ăn nội tạng nhưng với điều kiện là nó phải ấm nóng, chứ còn nội tạng để nguội như này thì ăn nó sẽ rất là khô. Với cả quen chấm mắm tôm rồi, sang đây chấm muối ăn nó cứ hơi tụt mút sao sao ấy. Miếng mực chiên cuối cùng trên đĩa rồi, bọn mình chuyển sang một món cũng rất nhiều người xếp hàng luôn, lên nhiều đài truyền hình ở Hàn Quốc phết. Cái này kiểu như chả cá chiên xù ấy, có hai vị, một là kim chi và phô mai, thì bọn mình gọi cả hai mỗi thứ một cái. Nhìn qua tưởng ít phô mai mà cũng nhiều phết này, kéo cao quá trời mà chưa đứt luôn. Cái phần chả cá bên trong mềm phết nha, nhưng mà cái vị chả cá thì mình thấy nó không rõ cho lắm. Ai mà đi ăn chợ truyền thống này thì mình khuyên là cầm theo chai Chinsu nhé, hoặc là Vifong, nói chung là chai tương ớt Việt Nam, tại vì ăn đồ chiên mà không có tương ớt là mình cảm giác nó tụt lắm. Chuyển sang vị kim chi nhá, sao nhìn nó cứ như chả bông vậy nè. Mình thấy kim chi chua vừa đủ, nhưng mà mình vẫn thích cái vị phô mai hơn, kiểu hợp mồm hơn ấy. Thực sự đến ngày thứ 2 ở Hàn Quốc là mình đã quá quen với việc quán nào người ta cũng quảng cáo lên đài truyền hình, xong là chữ ký người nổi tiếng nhiều đến mức mình không biết có phải chữ ký thật không ấy. Bọn mình rất kỳ vọng quán gà này, tại vì người ta có tận 4 đến 5 cái kiosk riêng của người ta luôn ấy. Nhưng lần nào mình đặt kỳ vọng cao là y như rằng thất vọng tràn trề luôn. Cả 4 chị em mình đều kiểu phải lắc đầu ngao ngán, tại sao quán này lại đông vậy trời. Khô quá, không ngon như những gì người ta phải xếp hàng. Tới đấy là bọn mình no lắm rồi và cũng đúng giờ phải lên xe về lại Seoul, nên là hẹn gặp lại Gang Nưng nha. Street food beats all. And it's so cheap. It's like, I don't know, $2. You can get full in Korea for so cheap. I got another one. Oh, it's hot. Last bite. Eating Korean street food. 쫄면. 떡볶이. 김밥. 순대. 어묵. 핫도그. Suy nghĩ về việc con nên xếp hàng ở đây để mua hay không. Mọi người mà đến khu mình, mọi người nhất định phải ghé quán này. 화이트요.
그렇게 많이 맵지는 않으실 거예요. 맛있어요. Thử thách cầm 30k ăn sập chợ đêm miền Đông xem là với 30k thì mình sẽ ăn được bao nhiêu món ở đây nhá. Một khu chợ đêm siêu hot ở Hàn nên là tối ngày đầu tiên là mình đã phải chạy ngay ra chợ đêm Mương Đông. Trời ơi, vào đây đúng kiểu là một thiên đường đồ ăn. Ok, và công việc chính ha, mình sẽ bắt đầu với món đầu tiên là món bánh trứng với giá là 2.000 won. Vỏ bánh siêu thơm và ngon, cơ mà ăn đến phần lòng đỏ bên trong thì cảm giác hơi bị bứ một xíu. Thì có han kể này. Wow, tteokbokki bên này nó cứ ú nản là một xiên tteokbokki thêm một xiên chả cá. Sốt tốc rất là ngon nha, chả cá nóng hổi, trời ơi, ăn cái thời tiết này nó cũng phải gọi là 10 điểm. Cái bánh kia là 2.000 này, ở đây là 6.000, là 8.000 rồi đúng không? Đi lên trên có rất là nhiều hàng thịt xiên với cả đồ chiên. Cơ mà thịt xiên đây 10k won lận, tính ra cũng gần 200k một xiên mọi người ạ, tiếc tiền quá. Nên thôi mình ăn thử một xiên thịt 5k won này đi ha. Hả? Sao? Sổ tiếng Hàn nhưng mà tiếng Anh quay ra nó hiểu biết. Cho em một cái. Xiên này nó là thịt gà mọi người ạ, nên là bảo sao rẻ hơn, cơ mà ăn cũng ngon nha, sốt nó kiểu cay cay. Rồi mình lại tạt qua hàng Tahulu nha, cũng 5k cho một xiên. Ăn hơi bị ngọt xíu cơ mà vẫn ngon nha, bởi vì là cái phần hoa quả bên trong nó không bị nhũn. Và chúng tôi đã quyết định là mất 8k won cho một cây kem bọc marshmallow. Lớp marshmallow bên ngoài sẽ được khò xém đều như thế này, bên trong thì sẽ là nhân kem rất là mát lạnh, cơ mà thấy 8k won là vẫn hơi chết nha. Sương nãy giờ là ăn cũng 26k won rồi đấy, mình làm thêm cái bánh hô tốc 2k nữa. Cơ mà cái bánh này rất là ngon nha, giá là 2k won là vừa ngon vừa rẻ luôn đấy. Ủa, bán nước cam ép thôi mà cỡ này. Cơ mà hơi no rồi, nên xin phép dừng chuyến food tour tại đây. Hẹn các bạn ở phần tiếp theo nhé. Bye bye.